Dẫn nhập xuất Ê-díp-tô ký. Nhan đề: Xuất Ê-díp-tô ký là một từ ngữ Latin Exodus, lấy từ tiếng Hy Lạp Exodus, được những người dịch sách này ra tiếng Hy Lạp đặt cho cuốn sách. Từ này có nghĩa là lối ra hay xuất hành. Chúng ta xem trong Luca đoạn 9 câu 31 và Hebrew đoạn 11 câu 22. Trước giả và niên đại chép sách. Mấy lời phát biểu trong Xuất Ê-díp-tô ký tỏ ra rằng Môi-se đã viết mấy phần sách ở trong đoạn 17 câu 14, đoạn 24 câu 4, đoạn 34 câu 27. Thêm nữa, Giô-suê đoạn 8 câu 31 viện dẫn mạng lệnh của Xuất Ê-díp-tô ký đoạn 20 câu 25 như có chép trong sách luật pháp Môi-se. Tân Ước cũng xưng nhận Môi-se là trước giả của mấy phân đoạn ở trong Xuất Ê-díp-tô ký. Thí dụ, ở trong sách Mác, đoạn 7 câu 10, đoạn 12 câu 26, Luca, đoạn 2 câu 22 và câu 23. Bản niên đại. Theo các vua nhất đoạn 6 câu 1, cuộc Xuất Ê-díp-tô ký xảy ra 480 năm trước năm thứ tư đời trị vì của Salomon. Vì năm đó là khoảng 966 trước Chúa, nên truyền thuyết cho rằng cuộc Xuất Ê-díp-tô ký xảy ra vào khoảng năm 1446. 300 năm của sách Các Quan Xét, đoạn 11 câu 26, thích hợp, thuận lợi cho khoảng thời gian này. Các niên đại. Giô-sép qua đời vào khoảng năm 1805 đến năm 1640 trước Chúa. Môi-se ra đời vào khoảng năm 1526 đến năm 1350 trước Chúa. Xuất Ê-díp-tô ký khoảng năm 1446 cho đến năm 1280 trước Chúa. Ban bố 10 điều răn vào khoảng năm 1445 đến năm 1279 trước Chúa. Dân Israel vào xứ Canaan vào khoảng năm 1406 cho đến năm 1240 trước Chúa. Các quan sát bắt đầu cai trị vào khoảng năm 1375 cho đến năm 1220 trước Chúa. Địa điểm viết sách. Trong sa mạc, lúc dân Israel đi lưu lạc tại một nơi nào đó của bán đảo Sinai. Bối cảnh. Tại Ai Cập, dân sự của Đức Chúa Trời từng được biệt đãi trong xứ. Giờ đây phải chịu cảnh nô lệ. Đức Chúa Trời sắp giải phóng họ. Tư tưởng chủ đạo. Tư tưởng chủ đạo của sách Ê-díp-tô ký là sự giải cứu. Câu gốc. Trong sách Xuất Ê-díp-tô ký đoạn 3 câu 7 câu 10, Đức Giê-hô-va phán rằng: ta đã thấy rõ ràng sự cực khổ của dân ta tại xứ Ê-díp-tô và có nghe thấu tiếng kêu riêu vì cớ người đốc công của nó. Phải, ta biết được nỗi đau đớn của nó. Vậy bây giờ hãy lại đây, đặng ta sai ngươi đi đến Pharaon để dắt dân ta là dân Israel ra khỏi xứ Ê-díp-tô. Các nhân vật chính. Trong sách Ê-díp-tô ký, các nhân vật chính là Môi-se, Miriam, Pharaon, công chúa con gái của Pharaon, Giê-trô, A-rôn, Giô-suê, Bết-sa-lê-ên. Các địa danh chính. Đó là Ai Cập, Gô-sen, sông Ni-lơ, Ma-đi-an, biển đỏ, bán đảo Sinai, núi Sinai. Những nét đặc trưng của sách Xuất Ê-díp-tô ký đặc trưng ghi lại nhiều phép lạ hơn bất cứ một sách nào khác của Cựu Ước và được coi trọng nhờ có 10 điều răn. Chủ đích. Xuất Ê-díp-tô ký ghi lại các biến cố về việc dân Israel được giải thoát khỏi Ai Cập và phát triển thành một dân tộc. Bản tóm tắt. Sách Ê-díp-tô ký có 4 thời kỳ ghi lại trong lịch sử của dân Israel. Thời kỳ thứ nhất là thời kỳ nô lệ. Thứ nhất, cảnh đàn áp trong Ai Cập, Xuất Ê-díp-tô ký đoạn 1. Thứ hai, các sự kiện trong thời thơ ấu của Môi-se, đó là ra đời và được nhận làm con nuôi, Xuất Ê-díp-tô ký đoạn 2.
ý định cứu giúp người anh em mình. Cũng trong sách Xuất Ai-cập Ký đoạn 2. Môi-se bỏ trốn đến Ma-đi-an, Xuất Ai-cập Ký đoạn 2. Môi-se lập gia đình, Xuất Ai-cập Ký đoạn 2. Và 40 năm trôi qua trong Công vụ đoạn 7 câu thứ 30. Thứ hai là thời kỳ giải cứu. Các thời kỳ giải cứu: thứ nhất, sự kêu gọi Môi-se tại bụi gai cháy, Xuất Ai-cập Ký đoạn 3. Thứ hai, sứ mệnh của Chúa và sự ban năng lực, Xuất Ai-cập Ký đoạn 3 và đoạn 4. Thứ ba, những cớ để bào chữa của Môi-se, Xuất Ai-cập Ký đoạn 3 đoạn 4. Thứ tư, Aaron liên kết với Môi-se trong việc yêu cầu Pharaoh phóng thích dân Israel, Xuất Ai-cập Ký đoạn 4 đoạn 5. Thứ năm, cảnh nô lệ trở nên hà khắc hơn, Xuất Ai-cập Ký đoạn 5. Thứ sáu, sự chỉ dẫn của Chúa đối với Môi-se và Aaron, Xuất Ai-cập Ký đoạn 6. Thứ bảy, cuộc tranh cãi với Pharaoh và việc giáng 10 tai vạ, Xuất Ai-cập Ký đoạn 7. Thứ 8, lễ vượt qua, Xuất Ai-cập Ký đoạn 12. Thứ ba là thời kỳ kỷ luật. Hai thời kỳ kỷ luật: thứ nhất, Xuất Ai Cập đoạn 12. Thứ hai, những kinh nghiệm trên đường đến núi Sinai, Xuất Ai-cập Ký đoạn 13. 4 là thời kỳ lập pháp và tổ chức. Thời kỳ thứ nhất, đến Sinai, Xuất Ai-cập Ký đoạn 19. Thứ hai, sự hiện ra của Chúa ở trên núi, Xuất Ai-cập Ký đoạn 19. Thứ ba, ban cho 10 điều răn, Xuất Ai-cập Ký 20. Thứ tư, những luật khác được công bố, Xuất Ai-cập Ký đoạn 21. Thứ năm, những chỉ dẫn liên quan đến xây dựng hội mạc và đền tạm, Xuất Ai-cập Ký đoạn 25. Thứ sáu, việc bổ nhiệm thầy tế lễ thượng phẩm, Xuất Ai-cập Ký đoạn 28. Thứ bảy, dân sự phạm tội thờ lại con bò vàng, Xuất Ai-cập Ký đoạn 32. Thứ 8, việc chuẩn bị và dựng lên hội mạc, Xuất Ai-cập Ký đoạn 35. Cuộc hành hương của Israel và hình ảnh của đời sống Cơ Đốc chúng ta ngày nay. Cảnh nô lệ cho người Ai Cập, đó là hình ảnh nô lệ cho tội lỗi. Môi-se như là vị cứu tinh, là hình ảnh của Đấng Christ. Xuất Ai Cập là hình ảnh từ bỏ đời sống tội lỗi. chiên con lễ vượt qua là hình ảnh của Đấng Christ, con chiên của Đức Chúa Trời. Pharaoh đuổi theo dân Israel. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 14 là hình ảnh của sức mạnh xấu xa đeo đuổi người tin nhận Chúa. Sự rẽ biển đỏ. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 14 là hình ảnh về sự ngăn trở được cất đi. Trụ mây và trụ lửa. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 14 là hình ảnh về sự ở cùng của Chúa với người tin nhận Ngài. Bài ca của Môi-se. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 15, hình ảnh về những bài ca của thắng lợi thuộc linh. Đám đông hỗn tạp. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 15 là hình ảnh về người thuộc thế gian lẫn ở trong nhà thờ. Mara và Elim. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 15 là hình ảnh về các kinh nghiệm đắng cay, ngọt ngào trong đời sống thuộc linh. Những nồi thịt. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 16 là hình ảnh về những thú vui xác thịt của sự sống cũ. Mana. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 16 đó là hình ảnh của Đấng Christ, là bánh của sự sống. Nước từ hòn đá. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 16 đó là hình ảnh của Đấng Christ, nước hằng sống, như trong Cô-rinh-tô nhất đoạn 10 câu 4. Đỡ tay của Môi-se. Trong Xuất Ai-cập Ký đoạn 17 đó là hình ảnh về sự hợp tác cần thiết giữa các lãnh đạo. Trong việc xây dựng hội mạc hay là liều tạm, các khí dụng, lễ nghi, trang phục của thầy tế lễ, hòm giao ước, vân vân được nhận thấy chính là những hình ảnh về Đấng Christ và hội thánh của Ngài.